Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Đãi tiệc hay chuẩn bị cho bữa cơm gia đình, món ăn gì vừa nhanh mà vừa ngon, cách chế biến đơn giản lại giàu dinh dưỡng. Thế thì các bạn tham khảo ngay món tôm hấp không dùng nước này nha. Đây là một cách chế biến giúp giữ nguyên vị ngọt tự nhiên của tôm, tạo nên món ăn thơm ngon và hấp dẫn. Không chỉ đơn giản và nhanh chóng, phương pháp này còn giúp giữ lại tối đa dưỡng chất ở trong tôm. Thêm vào đó là cách lấy chỉ tôm, làm sạch đầu tôm nhanh chóng, làm cho món ăn trông bắt mắt và ngon hơn. Hãy cùng theo dõi và thực hiện để mang đến cho gia đình bạn một bữa ăn đặc biệt nhé. Đừng quên like, share và subscribe để không bỏ lỡ những công thức nấu ăn hấp dẫn tiếp theo nhé các bạn. Nào mình cùng vào bếp thôi. Như các bạn biết, tôm rất ngon và là nguyên liệu phổ biến để chế biến nhiều món ăn hấp dẫn. Thế nhưng trong ruột tôm, chất cặn bã rất dơ và nếu mình không lấy kỹ, nó rất là tanh luôn đó các bạn. Ngoài việc loại bỏ chỉ tôm giúp bảo đảm cho món ăn sạch sẽ, an toàn, thì lấy ruột tôm cũng giúp tôm có vị ngọt nữa. Tôm đã được lấy ruột trông sạch sẽ và ngon mắt hơn rất nhiều. Phần tôm này mình đã rửa sạch với nước muối loãng và cắt bỏ râu tôm. Mình chọn tôm thẻ loại to, khi làm thì sẽ hấp dẫn và đầy đặn hơn, thịt giòn và ngọt hơn nữa. Để lấy chỉ tôm và những chất xơ ở phần đầu tôm mà mình vẫn giữ nguyên được phần vỏ thì mình dùng đầu muỗng như thế này nha các bạn. Ở giữa đầu và lưng của tôm nó có một cái phần khớp. Mình tách nhẹ nhàng ra rồi mình dùng cái đầu muỗng luồn vào để múc hết chất xơ ở đầu tôm ra. Rồi mình giữ luôn phần chỉ, kéo ra từ từ ha. Với tôm tươi cách làm này rất dễ. Ngoài ra các bạn có thể sử dụng một cái ống hút mà mình làm tương tự ha. Đầu ống hút uống trà sữa trân châu đó, nó rất là cứng. Có phần lồng ống to để mình có thể múc những chất xơ và kéo chỉ tôm ra luôn một cách dễ dàng. Mình thấy cách kéo chỉ tôm này kéo ra rất dễ, không bị đứt. Lấy sạch ra luôn đó các bạn. Bây giờ phần tôm của mình đã được làm sạch xong rồi nè. Mình rửa lại một lần nữa, sau đó mình để ráo ha. Tiếp theo mình sơ chế những nguyên liệu thơm. Để hấp, mình sử dụng hành tây, cắt lát dày và lót ở dưới đáy chảo, giúp chảo không bị cháy. Hành tây khi hấp mềm và tiết ra nước thơm nữa đó, giúp tôm ngon và ngọt hơn nha. Gừng thì mình gọt vỏ và cắt lát luôn ha. Hành lá thì mình cắt khúc ra. Ớt sừng thì mình cắt lát. Bây giờ mình hấp tôm luôn nè. Đặt dưới đáy chảo những lát hành tây. Rồi mình thêm vài lát gừng. Sau đó xếp tôm lên trên. Xếp tròn như thế này cho đẹp nha. Cuối cùng mình rắc thêm hành lá, một vài lát gừng và ớt nữa. Cuối cùng thêm một muỗng canh nước mắm. Và một muỗng canh rượu nấu ăn hoặc là rượu trắng. Hoặc các bạn có thể thay bằng một chút bia cũng được. Khi nào ăn thì mình đặt lên bếp, ăn như ăn lẩu ha. Hoặc mình có thể nấu trước, hấp với lửa vừa trong khoảng 10 phút. Cho đến khi tôm chuyển màu đỏ hồng như thế này là thưởng thức được rồi ha. Tôm vừa mới ra khỏi nồi nè, vẫn còn bốc hơi nghi ngút luôn. Mùi thơm của tôm tươi kết hợp với hương vị tự nhiên loan tỏa khắp gian bếp của mình. Thơm quá các bạn. Mình không chờ được nữa nha, dùng thôi các bạn. Khi cắn một miếng tôm, cảm giác đầu tiên là độ dai vừa phải. Tôm giòn và rất ngọt thịt. Tôm hấp theo kiểu này giữ được trọn vẹn vị ngọt thanh, không lẫn gia vị. Không chỉ đơn giản và nhanh chóng, cách hấp này còn giúp giữ lại tối đa dưỡng chất ở trong tôm. Không cần thêm gia vị phức tạp, chỉ với muối tiêu chanh đơn giản, bạn đã có thể cảm nhận được vị ngon đậm đà và tinh tế của tôm. Nhanh, gọn và lại ngon nữa. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi hết video. Hy vọng rằng các bạn đã học được cách làm món tôm hấp không cần nước, thật ngon và đơn giản. Nếu bạn thích video này, hãy nhấn nút like, chia sẻ cho bạn bè cùng biết nhé. Đừng quên bấm đăng ký kênh và nhấn vào chuông thông báo để không bỏ lỡ những công thức nấu ăn mới lạ từ kênh nha. Nếu có bất kỳ thắc mắc hoặc góp ý nào, hãy để lại bình luận bên dưới. Mình luôn sẵn sàng lắng nghe và trả lời. Chúc các bạn nấu ăn thành công và có những bữa ăn thật ngon miệng bên gia đình và người thân.